ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt long lanh. Chào em, mừng em đến với Tự Tình Lúc Không Giờ. Bạn không thể điều khiển hướng gió, chỉ có thể điều khiển cánh buồm. Bạn không cần thấy hết các bậc thang, mà chỉ cần đi bước đầu tiên với một niềm tin. Chị ơi, chị có nghĩ là những cái vấn đề về tình yêu này thật ra nó rất là dễ giải quyết không? Tại vì em thấy là mọi người đều có cùng một câu hỏi là em có nên hay không, trong khi mình biết là không mà. Già đến như chị rồi, đi xa đến như chị rồi thì chị nhìn lại là thật sự trong mọi hoàn cảnh á, giải pháp nó luôn ở đó, nó trải ra ngay trước mặt. Chỉ là trước khi mình đặt chân lên đi cái con đường đó, mình cứ muốn có đồng minh. Con đường là chúng ta sẽ đi tiếp và sẽ quên. Tất cả chúng ta đều sẽ như thế. Tất cả chúng ta đều rồi sẽ ổn. Có giải pháp hay không có giải pháp, có đúng hay có sai. Nhưng mà mọi người có nhu cầu tâm sự, có nhu cầu cùng ngồi nhau nhìn lại, chị nghĩ cũng tốt thôi. Mỗi một người tình là một vị thầy, mỗi một cuộc tình là một lớp học. Và chúng ta có nhu cầu tổng kết khóa học. Thế thì dễ chịu hơn. Chứ em suy nghĩ nếu như mà chúng ta cứ phải hỏi đi hỏi lại một vài câu hỏi, thế thì phí cả một cái kho tàng sách, phí hết tất cả chương trình truyền hình, phí hết tất cả những cái khóa học về tâm lý và những cái trường hợp đi trước, ví dụ về những nỗi đau khi bị rời bỏ. Có hay không có lời góp ý của mình, người ta sẽ đi cái con đường đó. Cả nhân loại đã đi trên con đường. Đàn ông muôn đời là thế, phụ nữ muôn đời là thế, mối tình đầu muôn đời là thế. Ta sẽ muôn đời quên nhau như thế, ta sẽ muôn đời sống tiếp, yêu tiếp như thế. Giống như là mình đưa ra bảng màu Pantone làm gì, màu này đối chiếu màu kia làm gì, cuối cùng chị sơn móng màu hồng rồi cái tay màu xanh để cứ thoải mái, đúng không chị? Mình thích thì mình làm thôi. Chị nghĩ là những bậc thầy trong hội họa chả ai nhìn vào cái bảng hòa sắc để mà vẽ nên một bức họa cả. Cuối cùng chúng ta đi như vậy trong tình yêu, giống như là một họa sĩ đi trên bức họa của mình ấy. Nghe theo trái tim bảo, mà trái tim thì là một cuộc cạnh tranh không ngừng giữa lý trí và trái tim. Lý trí bảo ôi trái tim mày ngu quá, nhưng mà cuối cùng là nó vẫn đi, nó vẫn sống, nó vẫn học, nó vẫn trưởng thành, nó vẫn mất mát, nó già đi, nó giàu hơn. Thế thì mình lại tiếp tục mình tích góp thêm câu chuyện nào, giống như chuyện cổ đêm trung thu. Tổng kết lớp học của bạn nào, kinh nghiệm thương đau của bạn nào. Hôm nay em viết thư này rất mong chị và chị Miu hồi âm cho em lời khuyên, vì em đang thật sự rối. Nhờ chị giấu tên nếu có chia sẻ lên chương trình. Em 29 tuổi đang sống và làm việc ở Mỹ. Cách đây 2 năm em mới vào làm việc ở chỗ hiện tại, em gặp sếp em, một anh chàng người Mỹ mắt xanh, ngoại hình trẻ trung. Nhưng sau khi em bắt gặp ánh mắt nhìn là em biết hai người như là thuộc về nhau. Tụi em bắt đầu nói chuyện vài tuần trong phòng bí mật, vì trong ngành của em nhân viên với sếp không được quen nhau. Lúc này ba anh vừa mất chưa bao lâu. Tụi em đi cà phê ăn uống tìm hiểu nhau. Trong đó em biết anh cũng có nói chuyện và tán tỉnh vài cô khác trong chỗ làm và có thể ở ngoài nữa. Nhưng vì em cực kỳ tự tin về bản thân, em học từ chị Miu đó, đóng ngoặc lại, em thu nhập ổn, chăm sóc bản thân tốt, ngoại hình em rất ưa nhìn, cũng rất nhiều người theo đuổi em. Ai cũng nói em ngoài tầm tay với của anh. Tại vì thật ra bạn này được miêu tả là một chàng trai tầm trung thôi. Em chấp nhận cuộc chơi vì em nghĩ sẽ thắng, và em chưa là người yêu nên em không ghen hay nói gì hết. Em thấy những người đàn bà đó với em vẫn trội hơn hẳn về mọi mặt, và em đang cố gắng hoàn thiện bản thân hơn mỗi ngày. Anh này có một cái tính là rất là insecure, có nghĩa là không an toàn. Mỗi lần cãi nhau là anh hay chặn liên lạc với em, và vài ngày sau lại vờ như chưa có gì. Anh không thích đối thoại. Nhưng có một lần em thấy tốn thời gian vì chẳng biết khi nào anh ta mới công khai quen mình, nên em rút lui. Anh ta xin một cơ hội và em đã mềm lòng. Một tuần sau anh dẫn em đi gặp 2 người bạn thân từ bang khác qua, rồi cùng đi xem hockey game. Buổi tối hôm đó không quên được, 4 người thật sự rất vui. Tụi em đi xem game, hò hét, uống bia, xem xong game đi dạo phố hết Vegas, rồi ăn kem, pizza, pasta, cười giỡn. Anh ấy nói với em là đó là ngày vui vẻ nhất trong đời của anh. Và thật sự để bạn thân của anh gặp em là một sự kiện rất quan trọng. Rồi một ngày đẹp trời trong thời gian nghỉ dịch, cái gì tới cũng tới, sau gần 4 tháng hẹn hò,
em với anh làm tình với nhau lần đầu tiên và cũng là lần cuối. Sau đó em với anh mặc quần áo và kéo em ra xem tivi. Em cảm thấy rất lạc lõng vì anh không âu yếm mình. Em đã rời đi sau đó về nhà. Ngày hôm sau anh chặn số điện thoại và Facebook em trong gần 2 tuần. Em rất thất vọng vì một lần nữa lại chẳng hề có đối thoại và cũng không biết đã xảy ra chuyện gì. 2 tuần sau anh gọi điện nhắn tin. Tụi em quyết định chấm dứt. Hai đứa vẫn gặp ở chỗ làm, em xem như không quen biết. Nhiều lúc bắt gặp ánh mắt đó, anh cũng bắt gặp ánh mắt em. Nhiều lần em được che chở trước những tình huống khó. Em biết em và anh yêu nhau. Nhiều lần anh năn nỉ quay lại nhưng em vẫn thấy anh tán tỉnh người khác, làm em cự tuyệt. Anh nói vì không quen anh nên anh có quyền tán người khác. Em thấy cũng đúng. Một lần anh bị Covid nghỉ ở nhà vài tuần, anh vẫn nhờ bạn thân ở chỗ làm đến nhắn nhủ với em là anh xin lỗi. Nhưng em bị mất lòng tin với anh nên em quyết tâm không quay lại. Em trốn tránh anh, em sợ mình thêm tổn thương vì em không nghĩ anh đủ quyết tâm yêu em dài lâu. Hai người cứ thế dằn vặt nhau như vậy cho tới khi em gặp người yêu hiện tại, yêu thương em hết mực, người Mỹ gốc Việt. Tụi em quen nhau 3 tháng, chuẩn bị dọn sang tiểu bang của bạn trai để sống cùng. Ảnh lo cho em chu đáo mọi thứ, em cũng mũi lòng. Và trước khi dọn qua với anh cũng bay qua thăm em mỗi tháng. 2 tuần trước, anh người yêu cũ ở chỗ làm nghe ai nó nói là em quen bạn trai mới, tới hỏi em khi nào dọn đi và người yêu của em là ai, đang làm gì. Rồi nhắn tin gọi điện cho em trên Facebook nhưng nằm trong hộp spam nên em không hay biết cho đến hôm qua mới mở ra xem. Cũng trong hôm qua anh ấy xin số điện thoại của em. Ủa trước giờ chưa không có số điện thoại à? Từ một sếp khác trong công ty, kiểu như anh ta không còn quan tâm đến việc ai biết đến việc hai đứa từng yêu nhau nữa. Anh ta gọi cho em và hai đứa đã có một cuộc đối thoại đúng nghĩa. Sau gần 2 năm dằn vặt nhau, anh nói cha mẹ anh mất vì nghiện rượu. Anh cũng từng uống nhiều rượu. Em biết ngày xưa anh từng là vận động viên hockey chơi rất giỏi và có giải thưởng. Nhưng sau này anh tăng cân và không còn chơi nữa. Anh mất hết tự tin, bị mất an toàn. Mỗi khi anh yêu một người nào đó anh đều sợ mất người đó và đẩy họ ra xa. Rồi anh chẳng nghiêm túc nữa. Khi anh gặp em anh thấy mình không xứng nên anh đã từ từ thay đổi. Anh tập thể dục giảm cân thành công. Cái này em thấy rất rõ. Nhưng anh vẫn ham vui, tán tỉnh nhiều người. Anh nói anh mất hết gia đình, không ai cho anh sự chú ý. Anh cần sự chú ý nên anh thích tán tỉnh để được chú ý. Anh mãi vui và không chú ý đến cảm xúc của em. Bây giờ anh nhận ra anh không cần sự chú ý nữa của những người đàn bà khác ngoài em. Anh gọi em 4 tiếng và anh nói anh yêu em rất nhiều. Anh nói anh biết em cũng yêu anh. Anh nói em chia tay bạn trai đi, cho anh một cơ hội để sửa lại mọi thứ. Anh khóc, em cũng khóc. Em nói với anh là suốt thời gian qua em suy nghĩ nhiều, có phải là em sai điều gì không? Anh để em cô đơn trong tình yêu. Anh nói đó không phải là do em, do anh là một người hèn, khốn nạn. Anh đối mặt với nó và nhận lỗi với em vì đã không trân trọng. Cho đến khi anh nhận ra anh cũng yêu em. Anh nói muốn cưới em và bắt đầu tất cả. Nói anh nhận ra em cũng quan trọng như cha mẹ anh. Em nói với anh nếu em phản bội người yêu em về với anh thì em cũng chẳng ra gì. Em không thể lừa dối người yêu của em. Mặc dù em còn yêu người cũ. Em khóc nấc. Anh nhắn cho em You broke my heart when you cried. Rồi em cúp máy và chặn tất cả từ anh. Em rối quá chị ơi. Người yêu hiện tại của em quá tốt, quá yêu em và lên kế hoạch tương lai cho cả hai. Anh cũng đang ở đây để thăm em mà bây giờ trong đầu em chỉ toàn hình bóng của người cũ. Em thậm chí còn không thể làm tình với người yêu hiện tại nữa. Nhưng nếu quay lại với người cũ, em không biết anh ấy có thể yêu và trân trọng em như người yêu hiện tại hay không. Hay một thời gian ngắn sau, anh ta lại tổn thương vì bản tính khó dời. Em mất lòng tin vào người cũ. Nhưng em biết em vẫn yêu người cũ rất nhiều. Em buồn quá chị ạ. Mong chị và chị Miu cho em lời khuyên. Em cảm ơn chị và chị Trinh nhé. Thân mến. Một bạn gái ở Mỹ. Khó nhờ. Như chị em mình nói lúc nãy á, giải pháp ở sẵn đó. Thậm chí là đây cái niềm tin vững chắc của Miu ngay cả trong tình cảm hay trong sự nghiệp á, là luôn luôn có trên một giải pháp. Bạn gái 29 tuổi giấu tên, thừa biết là trên bàn tiệc của mình, trên bàn ăn của bạn đang có bao nhiêu món. Bạn thừa biết, bạn thông minh lắm. Và bạn đang muốn phó thác cái trách nhiệm là chọn món. Chị ơi chị chọn giùm em đi, em ăn cái món nào. Vì em ăn một món xong em no, em sẽ không ăn cái kia được. Thừa biết đấy, bạn có ít nhất là có 2 option. Là đi với người mới và nghiêm khắc với người cũ và không tha thứ cho cái điều anh đã làm với mình. Chọn lựa thứ hai, bạn sẽ dũng cảm và cao thượng, cảm ơn và chia tay người mới để quay lại xử nốt cái cuộc tình đã kết một cách rất là su cà na. Yeah. Và có thể nó sẽ tiếp tục su cà na
hoặc sẽ perfect. Bạn quay lại với người cũ, anh ấy đã khác, các bạn đến với nhau, chán nhau vào một ngày khác vì một lý do khác. Đấy, mỗi một ngã rẽ sẽ dẫn mình sang một vũ trụ Em khác hiểu hoàn toàn. rồi. Vậy là thật ra rất đơn giản, như cách tụi em đi thi trắc nghiệm thôi. Phương án A, B, phương án B, C, cả hai phương án trên đều đúng. Em sẽ chọn cái nào dài nhất. Vậy thì cho nó lẹ. Tại vì mình đang bối rối mà bây giờ. Còn ở đây bây giờ rối quá. Giải tán tất cả các người tránh xa tôi ra. Ông mới ông cũ tôi không cần biết. Cho tôi yên, cho tôi thở lại một cái. Vậy là phương án D không chọn phương án trên. Anh ấy đã từng chọn phương án D. Là khi tôi không tin rằng là tôi xứng đáng có tình yêu và hạnh phúc, tôi rất muốn có tình yêu, vậy thì tôi sẽ flirt với bất cứ cô nào để tôi tin rằng là tôi có giá trị. Sau khi flirt với bất cứ cô nào thì tôi tin rằng tất cả các người giải đáng thì tôi không xứng đáng với tình yêu. Anh ấy có thể lúc đó anh đã đi qua cái bãi lầy tâm lý đó. Ở đây nếu mà cái anh chàng người yêu cũ này á, anh chàng mắt xanh này mà là người phản diện thì em lại có một cái động cơ mình có thể viện cớ là thì nó giống như gia đình không hạnh Joker, phúc một không? đứa nhỏ bị thương và đang cố liếm vết thương của mình bằng những chọn lựa bối rối. Nhưng mà nếu là chị nghe lá thư rồi, chị có đồng ý hoặc là chị có cảm thấy đồng cảm với cái background đã tạo nên con người mà con người đó liên tiếp gây tổn thương người khác Tất như cả thế? các background đều đáng đồng cảm. Tất cả các động cơ, các lý do, các nguyên nhân đều đáng được thông cảm. Đó là khi mà ta xin lỗi ai thì ta thường hay biện bạch và ta lấy động cơ và nền tảng ra là tôi từng bị tổn thương cho nên tôi như thế. Tại vì tôi nghĩ là bạn lừa tôi cho nên tôi trả thù. Thôi xin lỗi thì xóa nhe. Thì chúng ta đều có thể thông cảm cho background của nhau. Có điều là ta có chấp nhận cái cách mà cái hệ quả của background đó thôi. No, bạn gái của chúng ta, chị Miu lẫn Trinh sẽ không nắm tay bạn mà chỉ đại một cái món để cho bạn chọn. Chỉ là chúng ta sẽ đi lại từ đầu, nhìn lại câu chuyện này ở góc độ khác. Thì cái mối tình mà mình nhớ nhất á, thường là những mối tình kết rất sukana, kết vô hậu. Có những cái kết mình vẫn ấm ức, có những người ra đi không lời giải thích. Có những buổi sáng thức dậy và cảm thấy là cả thế giới quay lưng chỉ vì một người block mình. Cả thế giới quay lưng với mình chỉ vì một tin nhắn không được reply. Thấy một ngày không đáng sống chỉ vì không có một người nào đó chúc mình một buổi sáng tốt lành. Rồi, và chúng ta rơi vào silence. Và thường là cái trường hợp đó rơi vào người nữ. Là tự dưng cái người đã làm tất cả mọi thứ để chinh phục và có mình biến mất vào hư vô. Nếu mà chị nói này trúng hay trật á, thì mấy bạn nam nghe chương trình minh chứng lại giùm chị á. Các bạn cũng có chu kỳ đó chứ không phải riêng tụi tôi đâu. Là mùa dâu rụng. Các bạn mùa rụng râu. Rụng râu. Có những lúc người đàn ông tự dưng có nhu cầu biến mất. Cậu bé 20, một cậu bé 30, cậu bé 40 và cả những cậu bé 50, 60 tuổi. Họ có nhu cầu tắt máy, không nói chuyện với thế giới. Thậm chí cha mẹ gọi điện cũng không. Nghĩa là thử thách 6 ngày không nói chuyện với thế giới. Kể cả cha mẹ, kể cả người yêu có tự tử. Get go. Ráp giao hàng để mà đưa đồ ăn không trả lời luôn. Trời ơi, là căng lắm á. Và họ không làm gì, họ không muốn gì, họ không có lời giải thích cho bất cứ cái gì. Kể cả họ có thể vứt xuống những điều thiêng liêng nhất, những cái trách nhiệm. Thậm chí họ biết họ đang làm như vậy và họ trở thành một thằng đểu cáng bỉ ổi. Nhưng lúc đó người đàn ông hoàn toàn không có khả năng kết nối. Mùa râu rụng khủng khiếp như vậy à? Mùa râu rụng thì nó lại không như tụi mình, là tụi mình còn biết trước ngày nào. Dạ. Còn nam giới thì cái chu kỳ của nó chỉ có cảm giác là cái chu kỳ nó xa hơn. Và các anh không được biết trước là nó sắp đến. Khi mà bài toán cuộc sống, tình yêu, giá trị bản thân, tất cả mọi thứ nó cùng lúc nó khó giải. Một phương trình quá nhiều vế. Và họ từ chối giải. Căng thẳng quá vậy. Họ giống như một ngôi nhà cắt cầu dao. Không phải là ngọn đèn trong căn phòng này, cắt cầu dao hoàn toàn. Và anh này anh đi qua cái dao động lớn. Đó là cái chuyện đã xảy ra khá thường xuyên. Mỗi người đàn ông, theo như chị thấy á, thì các bạn sẽ có những cái chu kỳ recover, tức là chu kỳ hồi phục khác nhau. Và tùy theo hiện tượng sự việc đang xảy ra trong cuộc đời của bạn. Có nhiều người 4-5 ngày hồi phục, có nhiều người thậm chí là nhiều tháng mới hoàn hồn. Thì nó giống như câu chuyện ngày xưa, em biết cái chuyện cái tích mà từ thức lạc thiên thai á. Tại vì ở thiên thai á là một ngày một giờ nó bằng bao nhiêu chục năm thế kỷ ở dưới trần mình á. Cái xong có một ngày mấy bà tiên chán đá đứt ra khỏi thiên thai, rớt cái bẹp xuống trần thế. Thì tất cả những người thân bạn bè đều đã chết hết rồi. Thế gian đã đi qua bao nhiêu thế kỷ rồi. Ổng trở nên là một người xa lạ ở ngay nơi chốn từ đó mà mình đến. Và bây giờ tìm đường về thiên thai cũng không được nữa. Cửa trời đã đóng, tiên nữ miễn tiếp khách.
Sự lạc lõng của các từ thức luôn xảy ra trong đời những người đàn ông có những cái chu kỳ như vậy, chu kỳ shutdown. Thì cái người thân ở bên cạnh á, một á, là mình cực kỳ vị tha và hiểu cơ chế của họ thì nói ok, lúc này bạn cần chui vào cái hang động của bạn. It's okay. Khi mà bạn ổn và chui ra khỏi cửa hang, bạn sẽ thấy tôi đứng ngay đó. Nhưng thường á, nếu mình là người nữ và là người yêu của họ, khi mình đứng ở cửa hang, mình sẽ liên tục bị một cái con quỷ nó tấn công là tại sao mình phải đứng đây? Tại sao mình phải làm điều này? Thanh xuân của mình đang đi qua, thời gian của mình đang đi qua. Đợi chờ, ở bên trong ổn chưa? Xong chưa? Ra lẹ lên mà chứ chưa bà nội. Giống như người ta đi toilet mà đứng ở ngoài dục vậy đó. Cái xong mà chứ, thì tôi đã cho anh thời gian rồi mà xong chưa, lẹ lên. Thanh xuân đang đi qua, sắp già rồi, sắp già. Chưa, càng dục. Kỳ lạ là cái cơ chế này càng dục thì người đàn ông càng cần nhiều thời gian hơn. Và nếu dục quá thì cô đi đi. Mà em làm gì có lỗi. Tôi không biết tôi có lỗi, được chưa? Đi đi, đừng chờ nữa. Cái sự im lặng của người đàn ông lúc đó giống như là một sự đểu cáng lên đến tận cùng. Và người con gái quyết định sống tiếp. Ok, that's it. Anh ở trong đó, làm tất cả những gì anh cần. Số 1, số 2, number 1, number 2. Em không cần biết. Đến ngày anh nhấn nước, xối nước anh đi ra, tôi đi rồi. Tôi sống tiếp đây. Ok, xách ba lô lên, đi. Gặp người mới, Prince Charming, bạch mã hoàng tử, mọi thứ đang êm xuôi. Nhưng rõ ràng bạn đang yêu tàn. Đánh giá và nhận xét về người tình mới của mình, một người Mỹ gốc Việt. Anh ấy chăm sóc cho em ấy. Bạn không mô tả quá nhiều, bạn không quá quan tâm. Bạn đi, cơ thể bạn đi, lý trí bạn đi, cái ba lô của bạn đi cùng bạn, trái tim bạn vẫn đang ở trước cửa hang. Vẫn tự hỏi là bao giờ người đàn ông này mới chịu bước ra, bao giờ mới bước ra giải thích cho tôi biết, bao giờ mới bước ra chịu trách nhiệm cho lòng tự trọng của tôi, tình yêu của tôi, thanh xuân của tôi. Trái tim bạn vẫn ở cửa hang. Và đến ngày đẹp trời, cha nội bước ra, trái tim bạn vẫn đang ở đó, đón anh ấy ra với một tràng nước mắt. Cứ như thể chỉ đợi gặp nhau thôi là túa ra khóc. Làm gì mà lâu vậy, giờ mới chịu ra, người ta đi mất rồi. Đó là vì sao các bạn đã khóc tràn trề khi mà gặp lại nhau. Tức quá à, biết vậy nói trước cái ngày này là recover đi, người ta chờ lỡ hết trơn rồi. Có thiệt là lỡ không? Bạn ấy đang tự hỏi điều đó. Ngay cả Miu, khi mà Miu đi qua tình huống như bạn, Miu cũng không rõ là phải chăng tình yêu đó nó lớn như vậy, hay phải chăng chỉ vì ta không cam tâm, vì ta chưa có được một lời giải thích thỏa đáng cho một cuộc chia tay. Chả có lời giải thích nào là thỏa đáng, nhưng ở đây tệ đến mức chả có lời giải thích nào cả. Vậy thì nếu mà bạn cảm thấy rằng là để phục hận cho một cuộc tình kết rất là xí lụi su cà na, quay lại giải cho nốt bài toán của lớp dưới, rồi ta move on lên lớp trên. Đương nhiên chúng ta không thể bắt cái người yêu mới chờ, nó không có quyền. Ta phải dũng cảm để giải bài toán này thì phải dũng cảm đặt bài toán kia xuống. Giống như mình vào phòng thi mà mình không có thời gian, giải bài nào trước đi. Bài toán hiện thời á, là cái bài có nhiều điểm hơn. Bài toán cũ bạn có giải được hay không, cái điểm của nó thấp lắm. Tại vì cái xác suất, tại vì anh này cái tính của anh như vậy nó khó bảo đảm cho bạn một cái con đường lâu dài. Nếu hệ giá trị của bạn là điểm số thì stay và kệ anh ấy đi. Còn nếu hệ giá trị của bạn là không, tôi phải giải trọn vẹn bài toán này, nếu mà câu trả lời tôi vẫn không có được, tôi sẽ đi mãi với cái hình ảnh dang dở của mối tình này. Chúng ta thường không cam tâm thì rất là khó move on. Thưa bạn, đúng là cái người kia tệ thật, uổng phí thanh xuân của ta. Nhưng ta sẽ tiếp tay cho họ nếu ta tiếp tục uổng phí thanh xuân của mình bằng cách ngồi xuống và tự hỏi tại sao ta, có phải chăng, rồi liệu có. Người ta thì có thể cướp thanh xuân của mình, chứ mình đừng tự bố thí thanh xuân của mình cho việc ngồi xuống và hỏi những câu mà tin nhắn còn không có reply, những câu mình hỏi làm gì có người đáp. Chị không khuyên đâu nha. Nếu mà là chị, nghe có vẻ như là chị đang khuyên bạn là đi tiếp với người mới và cố gắng tự hàn gắn hoặc là quên đi vết thương cũ. Chị thì chị không phải là chị khuyên như vậy đâu. Tại vì nếu là chị á, chị sẽ quay lại với người cũ. Chị thích ở bên cạnh người nào có thể làm cho chị khóc, có thể làm cho con tim chị thổn thức, và chị có thể gather rất là nhiều, chị có thể thu thập rất là nhiều khoảnh khắc, nhiều xung đột của cảm xúc chị. Tại vì chị thích những cái thứ đó, chị là nữ hoàng bi kịch. Còn bạn nữ của mình nếu thiên về sự an toàn thì chắc là sẽ coi rằng là chọn lựa của chị là ngu xuẩn.
trái tim bạn đang hành hạ bạn một chút xíu thôi, rồi sẽ qua mà. Thì cái văn minh chia tay đó nó rất là quan trọng. Chị nghĩ là người ta phải nên ra một bộ luật nhân đạo. Nhân đạo trong tình ái và nhân đạo trong chia tay. Em không tin chị là nữ hoàng drama, mà em nghĩ đó là nữ hoàng sống thật ấy. Mình muốn nghe những cái cảm xúc của mình nó nhập vào trong cái... Chị đã đủ cảm xúc rồi, chị sẽ đẩy cho mọi thứ lên đến tầng over bi kịch. Chị là nữ hoàng sống lố chứ không phải nữ hoàng sống thật. Vậy là mình còn có những cái phương án e nữa. Là gì? Là ô về lên tất cả những Ô cảm xúc về này lên cho tất mình. Nó quá mức chịu đựng của mình, thì mình sẽ tự bùng nổ như là một cái lỗ đen. Không, chị không khuyên mọi người như vậy. Không phải ai cũng có sức chịu đựng như chị. Tại vì chị biết rằng là cực đại nó sẽ dẫn đến là cái việc hóa giải và tự chữa lành. Là tôi phát chán về việc đau buồn, chị sẽ đẩy chị đến cái mức độ phát chán đó. Dạ. Bạn 29 tuổi, em nghĩ rằng là bạn chưa chán đau buồn đâu. Bạn còn cần phải có nhiều những trải nghiệm nữa đúng không chị? Sẽ rất thú vị nếu mình biết cô ấy chọn cái gì nhỉ? Em vào thời điểm này thì em đang không còn phải là trước ngưỡng hôn nhân nữa đúng không? Đã bước qua cái ngưỡng pháp lý của nó rồi. Nếu mà quay lui trở lại cái khoảnh khắc mà em ký xuống cái tờ hôn thú đó thì mới không. quăng cái bút không. Nó sẽ là cả một kịch bản mới của cuộc đời mình trải ra. Rồi có thể mình sẽ vẫn kết thúc như thế thôi. Dẫu em độc thân, em sau này em sẽ gặp một chàng trai như thế. Dẫu em lấy chồng em là Khoa bây giờ, thì rất có thể sau này hai đứa giận nhau không chơi với nhau nữa, thì em sẽ vẫn gặp một người như thế kia, hoặc là em sẽ vẫn đi đến một cái kết như vậy. Hoặc nếu mà em quăng cái bút đi, chồng em hoảng quá năn nỉ khóc lóc khoảng 2-3 tuần, cái xong em cũng sẽ vẫn cầm bút lên ký lại. Rất có thể cái kết của tất cả những kịch bản đó nó sẽ vẫn y như nhau đó. Nhưng mà cái quan trọng là cái trải nghiệm, cái con đường đi. Vậy bạn chọn con đường đi đó là tôi muốn nhìn thấy đôi mắt xanh đó một lần nữa. Bất luận cái giá phải trả là thế nào thì đó sẽ câu chuyện diễm tình. Không, tôi muốn một kiểu diễm tình mới. Tôi muốn biết năng lực của người Mỹ gốc Việt ra sao. Thì bạn sẽ chọn ở lại cái căn hộ mới mà các bạn vừa dọn đến cùng với nhau. Dạ, những bài thi mới không bao giờ mà dễ như bài thi cũ. Bởi vì chúng ta đã luôn luôn biết đáp án ngay khi mà chúng ta bước ra khỏi phòng thi, thì mọi người đã giải đề sẵn rồi. Vậy thì em nghĩ là bạn sẽ nâng cao được cái năng lực của cái người tham gia khảo thí đó. Sau khi nghe chị chia sẻ, bạn đang đứng trước cái nhà vệ sinh năm đó để mà để trái tim mình lại và khóc òa lên. Cái hang đá rồi đó. Chính em thấy giống như cái nhà vệ sinh thật. Tại vì người đó ở trong đó mà dằn vặt quá, mà họ cũng thỏa mãn quá. Nó quặn ruột ở trong đó đâu. Mà điều quan trọng em thấy là bạn này rất là thích tạo ra những cái cơ hội để được phép thỏa mãn sau những cuộc hội thoại mà bạn quá thiếu. Nếu mà tìm được một người cho bạn một khoảng thời gian nói quá trời nói, có nghĩa là bạn không đói khát cái conversation đến mức đó để bạn lặp đi lại nhiều lần. Nhưng anh này đã chạm đúng cái mức của bạn, đó là tạo ra bi kịch, sau đó là người giải quyết vấn đề của bạn và làm cho đẩy cảm xúc lên cao nhất, giống như một màn pháo hoa rực rỡ. Thì thôi, 1 năm có một màn pháo hoa em nghĩ cũng đủ rồi. Luôn luôn là những chia sẻ thẳng thắn, thật thà. Và em muốn khép lại cái lá thư ngày hôm nay bằng món quà nho nhỏ trước khi chúng ta tặng bạn một bài hát. Lần này cho chị cái gì nữa vậy? Như cũ chị ơi. Ý như cũ thôi, khỏi mở, khỏi đoán. Nến thơm lần này mùi gì? Nhưng mà lần này là cái màu khác. Nãy giờ mình nói chuyện rất là lâu. Nếu Pastia nãy giờ phải chờ mình. Bây giờ mình bói nhá. Nếu một bạn gái nào đó đang xem chương trình và rơi vào hoàn cảnh người bạn của mình đang giữ im lặng, nếu đèn trong này còn pin thì bạn nên chờ thêm một chút xíu. Còn nếu mở ra mà nó hết pin từ nãy tới giờ rồi, chúng ta vẫn có thể bật trở lại. Xem là mình sẽ bật trở lại hay là mình sẽ kiên nhẫn chờ tiếp. Ok, em mời chị. Thôi cứ đi tiếp đi ha. Nhưng mà một ngọn nến màu đen thì sẽ nói lên điều gì ta? Cái màu đen của nến lần này á, có lẽ là cái thông điệp để nhắc chúng ta nhớ rằng là ngoài những trách cứ, ngoài những cái vụng dại, thậm chí là những cái ích kỷ của đàn ông, chúng ta không ở trong bi kịch và bóng đen của họ. Giống như chu kỳ mỗi tháng của người phụ nữ, chúng ta đau như thế nào, chúng ta khó chịu, chúng ta cáu bẳn như thế nào, chúng ta gắt luôn với ảnh. Ảnh không biết tại sao chúng ta như thế. Chúng ta cũng không biết tại sao vũ trụ đàn ông có nhiều khi tối đen như thế này. Miễn là mình vẫn sáng và chờ được, thì một ngày nào đó khi mà Miu về nhà, Miu lôi cái này ra, Miu thắp nó sáng thì nó sẽ sáng và thơm thôi. Nếu đủ kiên nhẫn, hy vọng là về đến nhà, ngọn đèn ở ngoài cửa hang này vẫn đủ pin để tỏa sáng và chờ.
một bài hát cho bạn ngay bây giờ chứ gì? Một bài hát để tha thứ cho những dòng sông cứ trôi qua đời mà không reply tin nhắn nhé. Một chiều em tay đàn tay dìu nhau trên lối, đưa em đi nhẹ nhẹ vào đời. Bằng vòng tay anh nâng niu mùa thu thức giấc, đưa em về ngày tháng vô về. Kể từ em đem cô đơn mọc lên phố vắng, khi em mang nụ cười gọi đời. Từng chiều rơi nghe như cõi lòng mình tê tái, ngỡ như đời còn gọi tên nhau. Ngày đó khi một lần tiếng hát đồng loa đưa em vào vùng trời lấp lánh, bằng những ánh sao trời đầy đôi mắt nước chiều mến. Anh xa dần ngàn đời hoang vắng, tôi đi về buồn chung kẽ tóc. Bước chân này còn trọn kiếp hoang vu. Một mình đi lang thang trong mùa đông rét mướt, nghe bơ vơ hồn mình lạc loài. Buồn dậy lên trên không gian gầy xanh của tuổi, trên tháng ngày hằn vết đời mình. Trời mùa đông hong khô đi niềm tin soi đá, trên đôi tay này mình còn gì. Và dòng sông trôi đi vô tình mang tất cả cuộc đời này của người hay tôi. Đành vậy thôi, chứ em hết quan trọng rồi. Mình tỉnh táo thôi. Chẳng lẽ nằm ăn vạ, mất 8 giây cuộc đời để bấm vào nút xóa, mất 8 tháng sau này để quên tổn thương sau. Ấy vậy mà 8 tháng thấm gì đâu. Anh ta nói nhớ em rồi như cũ. Đúng là nghĩ đến em, nhưng thoáng qua chưa đủ. Nhớ là nhớ thế nào? Hay nhớ kiểu mưa rào? Đâu các kiểu rồi em lại thế nữa sao? Cứ chấp nhận rằng mình không quan trọng. Ngày đó khi một lần tiếng hát đồng loa đưa em vào vùng trời lấp lánh, bằng những cánh sao trời đầy đôi mắt ướt chiều mến. Anh xa dần ngàn đời hoang vắng, tôi đi về buồn chung kẽ tóc. Bước chân này đành trọn kiếp hoang vu. Một mình đi lang thang trong mùa đông rét mướt, nghe bơ vơ hồn mình lạc loài. Buồn dậy lên trên dung nhan gầy xanh của tuổi, trên tháng ngày hằn vết đời mình. Trời mùa đông hong khô đi niềm tin soi đá, trên đôi tay này mình còn gì. Và dòng sông trôi đi vô tình mang tất cả cuộc
cuộc đời này của người hay tôi. Và dòng sông trôi đi vô tình mang tất cả cuộc đời này của người hay tôi.